Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với Thế giới của cá bảy màu. Và mình là Vivi, đến từ kênh Guppy Nhị Ngư. Có rất là nhiều bạn hỏi mình về cái cách mà chạy cá mình làm dàn hồ nhựa như thế nào để trông gọn gàng và đẹp mắt đến như vậy, lại có thể in out một cách hoàn toàn tự động. Nên hôm nay mình quyết định quay lại toàn bộ quá trình mà chạy cá của mình làm cái dàn hồ nhựa này để cho các bạn cùng xem. Qua đó mình sẽ chia sẻ cách làm cũng như là để tiếp thêm động lực cho những bạn đam mê về cá bảy màu nha. Trong quá trình thực hiện, mình sẽ kiểm kê luôn các chi phí để các bạn có một cái cân nhắc, một cái ước lượng khi làm loại hồ cá như thế này nha. Bởi vì mình thấy nếu khởi nghiệp từ cá bảy màu thì đây là phương án rẻ tiền nhất để có được một dàn hồ nuôi cá tương đối là ổn. Đầu tiên, để làm được dàn hồ nhựa này, bắt buộc các bạn phải mua được hồ nhựa. Trung bình cho một dàn hồ nhựa 3 cái, giá của nó là 210k. Còn hồ 4 cái như của mình thì mất tầm 280k. Đối với hồ kính, trung bình các bạn sẽ mất tới 600k chỉ cho 4 cái hồ chưa có kệ. Nếu tính luôn tiền kệ thì chắc cỡ 1 triệu cho 4 cái hồ kính. Thế thì hồ nhựa sẽ number one hơn. 280k ở đây chỉ mới là tiền hồ nhựa thôi. Nhưng tiền hồ chiếm tới gần 90% giá thành của một hệ thống, nên phần chi phí còn lại không còn là bao nhiêu tiền. Tiếp tới các bạn phải dùng một máy khoan để khoan thủng qua đáy hồ nhựa ngay tại vị trí của lỗ thoát nước. Mũi khoan mình dùng là mũi khoan ống nước Phi 21, tức là vừa với cái ống nước 21 để mình xuyên cho nó qua cái lỗ vừa khoan. Vậy tại sao mình phải khoan một lỗ để gắn ống nước vào để làm gì? Bởi vì ống nước này sẽ là một phần rất quan trọng trong việc tự động thay nước của dàn hồ. Khi xuyên ống nước này, các bạn nên lấy một cái chữ T gắn nó vào, rồi thực hiện giống như mình để cho nó đỡ đau tay với nó dễ dàng qua hơn. Thông thường nếu các bạn mua khay cá với số lượng ít thì cửa hàng sẽ bịch sẵn nút bịch cho các bạn luôn. Nhưng khi mua với số lượng lớn, nhiều khi bên bán chuẩn bị nút không kịp thì buộc các bạn phải tự thân vận động. Đéo hiểu kiểu gì. Để các bạn tránh mắc sai lầm của mình thì mình gợi ý luôn là các bạn phải lấy keo non quấn qua, xong rồi hả vặn vào vì cái ron của nó cũng dỏm lắm, nhiều hồ không thể bịt được nước. Ống nước để xuyên qua có chiều cao là 12cm. Vì khi lắp ống này vào hệ thống ao nước thì mực nước sẽ cách với thành hồ tầm 5-7cm. Khoảng cách như thế là để giữ an toàn cho cá của bạn, phòng trường hợp mà cá của bạn nhảy lầu tự tử. Để cắt được số lượng lớn ống như thế này thì các bạn nên dùng kìm cắt ống. Các bạn nên mua loại tốt, giá tầm 100k để có thể cắt nhanh hơn. Tiếp tới các bạn phải lắp thêm bộ phận này vào. Bộ phận này bao gồm một ống chữ T, một ống nước, một cái co và một ống 21. Bộ phận này làm cho nước khi bị hút ra ngoài sẽ bị hút ở tầng đáy thay vì tầng mặt, nơi chứa nhiều chất thải của cá hoặc muối dư thừa trong hồ. Nó cũng có thể hút phân nhưng không đáng kể lắm. Nếu áp lực nước đủ lớn có thể hút phân cá ra ngoài thì cá của bạn cũng có thể chịu chung số phận với những cục xít ấy. Trước khi làm thì các bạn phải biết mình muốn thiết kế dàn hồ nhựa theo hướng nào. Hướng tăng về số lượng thì làm giống như bên này, còn muốn hướng có góc nhìn cá đẹp thì làm giống như bên này. Tiếp đến là phần lắp đặt, các bạn nhớ là làm theo những bước mình đã chỉ. Nếu không là sẽ gặp rất nhiều rắc rối, bởi vì mình cũng đã gặp rất nhiều rắc rối cho nên là mình có kinh nghiệm trong việc lắp đặt các dàn hồ như thế này. Các bạn có thể thấy được rằng phía dưới này rất hẹp nên việc thao tác rất khó khăn. Có thể thao tác được nhưng khó đảm bảo là chúng có ok hay không, bởi vì tầng 1 nằm ở phía dưới sàn nhà cho nên việc thao tác rất là khó khăn. Nên trước hết các bạn phải lật cái dàn hồ này ngửa lên như thế này, rồi đo chiều dài các ống ao giữa các hồ. Xong các bạn cắt và nối chúng lại với nhau. Sau khi kết nối mọi thứ lại với nhau, các bạn lật dàn hồ ngửa lên và tiếp tục xây các tầng khác như bình thường. Một điểm lưu ý nữa khi các bạn lắp đặt dàn hồ này, đó là bên trong những cái lỗ của những khay nhựa này sẽ có thể có những cái ngấn. Khi bạn xuyên cái ống trụ này qua
thì các bạn buộc phải dùng một cái cây để đập cho những cái ống trụ này đó sát vào. Sau khi các bạn xây xong các tầng tiếp theo thì chúng ta sẽ có được một dàn hồ giống như thế này. Nhưng vẫn còn một vài chi tiết rất là quan trọng, đó chính là hệ thống đèn, hệ thống oxy và đặc biệt là hệ thống thay nước tự động. Và video này cũng khá dài rồi nên mình quyết định chia video thành nhiều phần để các bạn khỏi phải chán khi xem video của mình. Và mời các bạn đến với phần 2 làm hệ thống thay nước tự động cho dàn hồ nhựa in-out. Nếu các bạn cảm thấy video này hay, các bạn nhớ like, share và comment bên dưới để ủng hộ mình có thêm nhiều động lực làm thêm nhiều video tiếp theo nữa. Bye bye các bạn.